Tí của nó buồn chưa? Nó trẻ ăn buồn lắm. Cái máy này 120. Đưa cái mặt em lên. Đang uống nước của thì ăn được luôn. Hiểu đi chứ. Rồi. Không. Cả được mấy trăm phần luôn. Đầu tôi bắt nhận tức là phải đi lấy 2 miếng trở lên là phải Đến cái này. Quay để quảng cáo hả? Coi thì quảng cáo. Thì ai biết được chạy. của cháu ấy của bác 4 con 80.000. Rồi, tuyệt vời em mới chạy này anh ra phần mấy tầng chứ là em nhìn như trên cây mà anh cứ đem hết bánh em cũng rơi lấy cành thì Đại ca ơi, nằm ở đây ôi 2.000 mà thêm đây theo ơi 2.000 mua. không 12 3 không quay có một có gì vậy mà nó trà xào con đi trà xào luôn là bữa chờ là đã được mới chị đoạn thì lấy nhưng mà khi em chưa đem ra chạy lên đến cho người thăm đó em bán thì chạy lấy cun mà em bán 10 đó nhưng mà chạy có lấy thì em về làm lấy chưa nguồn chưa nữa chạy em đấy đi chạy ăn để này là cái tí của nó buồn chưa nó chạy ăn buồn lắm nữa tuyệt vời luôn á này buồn chưa nữa ném đây đi nhìn em nắng đi chạy ạ chứ chạy lấy đấy em bán 40 mà bữa nay em dễ chạy 30 thôi Chết thật sai. đây chưa ố trường chứ là nó đó kiếm ơi thử này không kiếm cứ ăn miếng không phải kiếm trời ơi vừa kiếm ăn nếm mà biết cứ ăn đi không phải chi ăn đi Không ăn. không mà ăn thôi đây em ăn này ngon lắm ngon rồi Có loại dạng không có thứ thôi thứ là nguồn rồi chạy lấy cú sữa thằng Kim vừa lành vừa tốt không có phải đùa cái gì chạy cứ lấy cả chạy ôi cho việc cái chi ôi trời ơi lấy rồi chứ. này cân mốt này Không thấy thì bác mua về. hồi trước kia năm ngoái mà cần bán 50 thế Giờ mới thì đây là máy hỏng. một cân mốt này cái ở đây hơn bọn đây gần 5 lạng này là cân rưỡi Không có cái 30.000 này. Cái nó về của nó chê này. đấy cả mà ăn chê cái chi tiền con này chú cả là mua nửa cháu rồi đó em về mới thắt chạy á cháu nó ăn còn rủ về mua nửa cháu đó Bán gì đấy bà chị? về bú sữa thằng Kim cháu Thì 35.000. 45.000 nhưng mà em lấy chạy 40.000 là đúng nghìn 35.000 lấy cả đây. không em chịu chạy đó không đấy để đây em bán tôi gặp khách em còn bán 50.000 thế Thôi thì tao lấy đây. rồi thì chạy lấy đứa đấy cái này chính bên ngoài còn xanh thì hơi rốt chua xanh thì rốt chua nhưng mà bước còn đi máy đâu qua
Quản lý đấy nha. Mang đi bạch là ăn đi con đó là chua hả? Không ngọt, cũng gặp ngọt lắm. Chưa ăn bây giờ. Đi bàn cân hả? Đây con đây. Cam 20 không? Tạ không? Đưa bao đó bao ngọt 15.000 một cân, cam sành mọng nước 20.000 một cân, xoài tân quý và ngọt 30.000 một cân, chôm chôm thái 35.000 một cân, chôm thường 25.000 một cân, mật ong hạt 25.000 một cân. Đưa bao đó bao ngọt 15.000 một cân, cam sành mọng nước 20.000 một cân, xoài tân quý và ngọt 30.000 một cân, chôm chôm thái 35.000 một cân, chôm thường 25.000 một cân, mật ong hạt 25.000 một cân. Dưa hấu bao đồ bao ngọt 15.000 một cân, cam sành mọng nước 20.000 một cân, xoài tân quý và ngọt 30.000 một cân, chôm chôm thái 35.000 một cân, chôm thường 25.000 một cân, mật ong hạt 25.000 một cân. Dưa bao đồ bao ngọt 15.000 một cân, cam sành mọng nước 20.000 một cân, xoài tân quý và ngọt 30.000 một cân, chôm chôm thái 35.000 một cân, chôm thường 25.000 một cân, mật ong hạt 25.000 một cân. Dưa hấu bao đồ bao ngọt 15.000 một cân, cam sành mọng nước 20.000 một cân, xoài tân quý và ngọt 30.000 một cân, chôm thường 25.000 một cân, mật ong hạt 25.000 một cân. Dưa hấu bao đồ bao ngọt 15.000 một cân, cam sành mọng nước 20.000 một cân, xoài tân quý và ngọt 30.000 một cân, chôm chôm thái 35.000 một cân, chôm thường 25.000 một cân, mật ong hạt 25.000 một cân. 20.000 một cân, chôm chôm thái 35.000 một cân, chôm thường 25.000 một cân, mật ong hạt 25.000 một cân. Dưa hấu bao đồ bao ngọt 15.000 một cân, cam sành mọng nước 20.000 một cân, xoài tân quý và ngọt 30.000 một cân, chôm chôm thái 35.000 một cân, chôm xoài tân quý và ngọt 30.000 một cân, chôm chôm thái 35.000 một cân, chôm thường 25.000 một cân, mật ong hạt 25.000 một cân. Dưa hấu bao đồ bao ngọt 15.000 một cân, cam dưới ngon lắm nha. Đúng rồi. Đưa cái mặt em lên đi. Em không được tin đâu. Đang có là
Muốn tiết kiệm nhá. Không hại rất là tiền. Không tiết kiệm không? Tao đang đi mua cho đây chạy. Tao ơi. Là lấy Đợt đi lại mua cho ông cái gãy lưng hắn làm. là đi cũng làm công Đang bốn lương của thì hắn lại mua cái củ cát. Cắt trắng của nó. cái mua luôn nè mua luôn là Chiều quán con làm cắt trắng. cái tao Cho các bạn lên truyền hình nhá. Rồi. đó làm kinh kỳ Đây làng lấy không? Đây làng lấy không? Đây làng nhá. Em quá những cái có cái gì làm nhá. Của đấy nhá. Bạn một lần đó. Tao qua chiều qua tao mới bãi cả kali. Bà này có dụng nó có tổn nào đấy. Cái thôn là tao còn bắt còn. Cái bắp luôn đi nó bắt đầu. Thế là bà lời đầu thì tao mới gây đến thêm. Thì qua cũng phải ra đi lấy thuốc cho ông An đi chứ. Mà ông uống nhặt lắm nhá, có liều là ông đỏ thôi. Thật con nhà này chỉ có mấy thằng nước thôi. Cứ từng người đi đâu đi bắt cái cây rồi nó cứ bỏ nó có 4 cây rồi thôi để cho nó thêm. Đây. Mì á lấy ăn mía luôn. Trời ơi. Thôi đi ngồi một ngày này mới gãy chứ em người đùa. Ai chọc mấy. Ơi. Sỏ thành cái lằng nhằng nhá. Cái sỏ. Cái tiền lăng nha. Bé đang nhảy là. Em lấy 7 lạng, à bác có 7 lạng à? 25.000 bác ạ. 25.000 Chị ơi. Hôm này. Đây là 22. Cái bát đĩa 15.000 cân rồi. 68. Đây có thể. Cái kẹo. À. Còn không?
Chờ một đèn cháu đang nữa. Đèn cháu 5.000. Nha, thì cắt nha. Nó còn cái nó còn. Đây là này này. Thôi nha. Đi được cái trái dạo đã. Đây đi. Đây đi Quỳnh. Còn lên cả đống rồi đi đây Đây cân. Xôi hả anh? Này cái xôi hả anh? Trời, sao bán 2 đồng? 2 đồng một bát thôi. Vâng, 2.000 một bát. Cái này những cái gì ông này? Này. Cái này. Này, 10.000 6 bát, bán thì lấy 6 bát này, không thì thôi. Ông cũng biết mua đấy nha. Rồi thôi bán thôi. Ông. Ông thì đúng là. Đưa cái nào? Khi ông đi chợ Đi bán là ông đi đúng là. Hiểu đi chứ. Rồi. Không. Phải nói là cực kỳ luôn đó ông. 2, 3, 4, 5, 6. 6. Thấy cực kỳ không? Đúng là. Cô cái túi ra ngoài. Ôi. Lái xe về phải đi vứt. Lái xe không đặt được, về phải đi vứt chứ mình. Thôi chứ này, chứ cháu lên đũa cho cái túi nữa đây này, túi đũa cho nữa nè. Không có mấy cái túi bóng. Nó đi. Cháu bộ túi đũa cho ông. Bền. Ở gì là không Làm được đi về phải đi vứt. Hả? Không cái này. Chứa này là cháu lại cái. Rồi. Làm như thế là nữa anh nha. Tin nha. Như thế là người mua về anh nha. Mới đi làm mắt về vừa qua. À thế à? Sao ông nhiều men hay ông bèn làm mắt thì hết đấy. Cả em này đi đồng cả đồng cũng đi gạch nhé, cả đi qua đây không có đến bán trời rồi qua cả nó mới trăm phân luôn mới trăm mua đúng không cô bán đi thì đặt tôi được cứ đến
chiêu em. Bao chiêu quá này. Mấy quả này là tôi cua. Quả đi ăn cái Tép rồi. Bắt đầu đó. Và anh Toàn đi ăn thì không hết thì em đi chợ em làm chỗ tiếp thôi. Thì thấy rau rền cơm ạ, rau rền cơm. thôi. Đó là mất công mất tiền. Này Toàn có còn cái tiền ở đây này. Ôi, Nhìn chị Toàn đang quần ở đâu? Quần bánh tráng. Không phải là Ba miếng thử. không phải văn hóa đấy à? Quý lô tôi bắt nhìn. Ok, ăn đôi thì. Anh đi mua chi đó? Làm việc cảng là dòng quất bán. Sao cảng chỉ ngô thôi. Mấy cái dòng quất cũng bán. Bán 5 liền về 27 nhất bán. Không phải mày nam để em chẳng cái rau linh tinh mà nam đi trên vườn táo em chỉ chẳng chỉ là bán thôi. Chứ còn ở trên nhà thằng Hà người ta những cái quyền người ta có ăn bánh 5.000 mấy đúng không vậy? Qua đây đi lấy bánh này. Quay mà. Bánh cần bán thằng mê cho bánh nó bánh 5.000 bán. Để chờ Toàn bán 20.000 bán đấy không nhờ? Bánh cần người ta lấy. Sao? Dùng đến cũng này ăn trời ngon. Đâu cũng mà hết rồi đó. Bố đi mẹ đi cũng đổ nè. hay là có cái chảo cố. Đúng rồi. Cái ăn cái bài bia mà cái đậu hũ. Đến cái này.
Quay để quảng cáo hả? Quay để quảng Thế là cáo. nhưng mà làm cái được con Quay cái đà ra quay để quảng cáo. Quay phim về phát TV. quay bà ăn trầu. Hai bà ăn trầu. Quay hai chị em gái này. Không quay. Quay tao nghèo tao không có chi để tao xách cái chữ này này. Tao đi ăn tao phải xách cái đâu ăn đâu. Đang vỏ, đang bà trầu. Qua chạy mới điện than. Tức là mình nói là thành là bác sĩ à. Thấy cái bàn chân mình đây là hàng cũ, cái hàng bây giờ người ta bác vẫn mới hơn 60 67 tuổi rồi, 66 tuổi rồi chi nè. Trời bằng tuổi này có mà còn có thấy được. Đầu răng nó lóa mắt chứ. Một kính thôi chứ. Kính mấy cái to trở lên ạ. Đúng rồi. Mấy sáng. Kính mẹ đạp cái kia. To cái phóng cái chữ là vi đạp rồi đó. Đừng cái đoạn đấy tiền. Mình ăn nhiều cái này đã. Nhà nó đấy thì mình nấu còn những người thảo may. Cảm ơn cả nhá. Lần sau lại đến nhá. Vâng. Đắt rồi, buồn tay rồi. Trên đây. Bạn cái cằm. Dạ.
Cả mốt thì cho xe buýt để lấy 45.000 này. Thôi không cần. Mốt thì chỗ xe một bạn thì cứ 3.000 nha. Thêm cho mấy cụ lên. Lấy cho. Hẹp gì chẳng tối mà thấy đi chợ mà gọi chóc sò về đánh rồi nhà. Có mẹ chứ. Chọn đấy, chọn là đại học em chọn. Nước tài năng xây dựng cái đá. Vô hết cháu đi xây dựng. Đầu bên đánh 5 trời đang là cua một mày tính như mà không quạt luôn để đi về quạt đấy à? Thấy bác về bác quạt đẹp hơn đi nhang á. Chứ bác đi xe ô tô là xe máy á? Đi xe Đông Hải. À, lại tưởng bác đi ô tô đi chợ thế. Nữa Xuân Hòa đấy mà. À, bác Xuân Hòa ấy. Dạ. Bên trên đóng kè đó. À, thế à? Và cũng nhắc đi ấy chứ. Tức là có 2 anh em rồi đấy. Có 2 đứa thôi. À, thế là chờ các cháu là anh không thích mình để là hắn ra ở riêng luôn. Độc ác cũng ngon nữa với mình luôn. À, chờ em đi làm ăn đi. Ơi mà. Mình nhìn thấy bác ấy, có lấy tỏi nào không? Cái tuổi trên thì bán rắn. 40.000 một cân. Ăn lấy nhiều không? 5 lạng đi. Đây nhá. 5 lạng mà đến 3 lạng. Nói thật đấy bác, cái này là nhà em bóc rồi đấy. Chứ còn để cả rơm cả rác còn xấu hơn thế. Thêm tí cho anh Tư nha. Về bác có cân, bác cứ cân lại xem. Mở cái cúp ra vậy thôi chơi trực tiếp luôn à? Hay là còn đâu với bó? Cháu về cháu phải chỉnh sửa rồi cơ. Được nha bác nha. Rồi, ok. Nó giỏi lắm. Thế thì là cái thêm đấy cha. Cảm ơn chú là cũng chú hết 30.000 đấy nhờ. Tức là thì 20 là 30 vàng đây bác của cả 2 cái túi như vào đây bác xách cả luôn một thể cho nó gọn này. Để cả dưới gai cả thịt của con luôn. Yeah. Đấy cho bà chị ơi. Nhưng mà tôi đi trả tiền thì đã có tôi là quên trước lên. Ra. Thì ai biết được chạy. Rồi cháu đấy của bác 4 cân 80.000.